với cái môi trường đó. Vâng. Và em bắt đầu nói với lại bố mẹ mình là bây giờ con muốn theo rap, bây giờ con muốn làm nghệ thuật, thì cái phản ứng của bố mẹ là gì? Cấm, không cho, vẫn làm. Bài Ăn Sao Không Có Hit. Đó là Symbol Love được sinh ra. Yeah. Bây giờ có quá. Nói tới Pate thì ok, hồi đó anh đi học đồ họa thì có một ngành anh học là anh học 3D. Chào mừng mọi người đã trở lại với Backseat, một show của Vietcetera. Rất lâu rồi chúng mình mới quay lại, và mình quay lại thì trời mưa. Và hôm nay thì mình là Uy Lê và mình có mặt ở đây với một vị khách mời. Mọi người chắc chắn đã nhận ra rồi, đó là rapper Obito. Thank you mọi người. Hello mọi người. Mời em giới thiệu một chút về bản thân, và dĩ nhiên mọi người ở đây đều biết tới Obito với lại Symbol Love là một rapper với những bài hát Your Smile, When You Look At Me. Nhưng mà hãy giới thiệu với khán giả của Vietcetera một cái gì mà mọi người chưa biết. Ok. Hello tất cả mọi người, mình là Obito. Thì như mọi người cũng đã biết, tên thật của mình là Lý Quốc Phong. Mình aka Young Suy The Six và aka con của mẹ mình. Mình đến từ Châu Đốc. Mình đến từ miền Tây rất là xa xôi, và hôm nay mình có dịp ngồi cùng với lại anh Uy Lê. Mình mong là biết đâu mọi người sẽ biết được những thứ mà đó giờ mình chưa từng tiết lộ như thế nào. Let's see. Thì chúng ta sẽ đi trên một cái chuyến xe, mình tạm gọi là hành trình trưởng thành đi ha. Trên một cái con đường khá mưa. Hành trình này hơi mưa rồi. Hơi mưa. Và nói chung á là tại vì anh cũng, nói chung là ai không biết Symbol Love đúng không, nhưng mà anh biết tới Obito gần đây, và sau đó thì anh có nghiên cứu cho cái show này thì anh mới biết là ngày xưa thực ra có một Obito khác. Research ra. Có nghiên cứu, anh có nghiên cứu, có những cái, ngoài những cái bài hit rất là ngọt ngào dễ thương sâu lắng gần đây, thì trước đó cũng có những cái vị khá là, gọi là sao ta, khá là nặng đô. Nghe anh hơi hết hồn, và lúc đó chỉ là lúc Obito 17 tuổi thôi, đúng không? Thì tầm 16, 17. Thì anh hy vọng là sẽ được nghe cái hành trình đó và xem coi là mình đi tới đâu, mình nghe được cái gì. Anh rất là tò mò về cái nhân vật của chúng ta ngày hôm nay. Rồi, đầu tiên thì Uy xin cảm ơn Pizza Hut đã tài trợ cho chương trình này với một cái chiến dịch, đó là vị ngon phố phường đem street style rất là old school đến với lại mainstream, để cho chúng ta có thể được ăn món Việt một cách ngon hết ý. Chơi chữ rapper. Pizza. Thì xin rất là cảm ơn Pizza Hut vì đã tài trợ cho chương trình này. Và bây giờ mình bắt đầu với một cái câu hỏi, nó rất là signature, nó rất là, mọi người, anh luôn hỏi câu này với khách mời là, ví dụ nha, trên một cái chuyến xe thì Obito sẽ thích ngồi ở vị trí của một driver, người lái xe, ngồi vị trí shotgun kế bên người lái xe, hay là ngồi ở vị trí backseat? Em nghĩ là cái câu trả lời này nó tùy thuộc vô là em đi với ai và em làm cái gì. Ví dụ thì nếu mà em có xe đi thì nếu mà em muốn tận hưởng một ngày hoặc là đi dạo buổi chiều thì em sẽ thích ngồi ghế tài xế. Còn nếu mà em đi với lại những cái thằng bạn thân của em thì em sẽ thích ngồi trên này, tại vì mấy con chó dưới này lỗi trôi lắm. Còn em mà giống như em đi diễn, hoặc là em đi như nào ta, em muốn kiểu trải nghiệm kiểu relax tối đa thì em sẽ ngồi cái backseat. Ok. Vậy thì nó có phải là một cái tỷ lệ nha, tỷ lệ phần trăm của ba vị trí đó thì cái vị trí nào nó sẽ là cao nhất? Backseat. Ok. Nhưng mà nếu vậy nó có thể hiện gì về cá tính của Obito không? Em nghĩ là em thích sự thoải mái. Cái cảm giác như mà em ngồi ở ngoài sau xe, em cảm giác được an toàn hơn, kiểu chill an toàn. Em đặt cái sự thoải mái lên mức tối đa thì em sẽ ngồi ghế đằng sau, mà lúc nào em cũng muốn thoải mái hết nên là em ngồi sau không à. Ok. Vậy thì chắc chắn là cái hành trình đi đến cái gọi là gì ta, những cái sản phẩm của bây giờ thì nó không thoải mái lắm. Đáng vậy từ những thứ anh đã được nghe từ năm Obito 17 tuổi, có thể coi là như vậy. Có thể coi là như vậy đúng không? Vậy thì bây giờ mình lùi về cái khoảng thời gian đó đi. Flashback. Thì không biết là
Obito nghĩ sao về cái thời gian đó, lúc nào là lúc em biết rap, biết tới rap và bắt đầu rap, và cái gì đó đã truyền cảm hứng cho em để làm cái việc này? Thực sự em biết tới rap rất là sớm, cực kỳ sớm luôn. Là cái đợt đó là em nhớ là em học lớp 1, lớp 2 hay gì á, hoặc là lớp 2, lớp 3. Em nói chung là trong tầm khoảng thời gian đó thì em có một người anh cũng là máu mủ ruột thịt của em. Đấy, thì cho em nghe một cái bài hát của anh Lil Shady. Bài đó hồi xưa tên là bài Ngày Mai. Là trong cái thời nói chung là trong cái thời đó là anh Lil Shady với lại anh Kyo rất là nổi. Đấy, thì Color of Life, rồi bài hát Tặng Mẹ, rồi nói chung là thời đó thì nhạc anh Lil Shady với anh Kyo rất là nổi đối với giới trẻ nghe rap. Đấy, thì em biết tới rap từ đó. Nhưng mà cái đợt mà em thực sự em rất là thích rap luôn là cái đợt đó là thời kỳ của anh Carrick với lại anh Wowy. Em rất là thích anh Carrick. Nói chung là em biết tới anh Carrick trong một bài là bài Khu Tao Sống. Là bài đó là dạng như hit của thời đó luôn rồi. Thì em biết tới anh Carrick với lại anh Wowy thời đó, nhưng mà em relate với lại anh Carrick nhiều hơn. Thì em nghe cả mixtape Black to Black của anh Carrick. Một bài em rất là thích của anh Carrick thời đó là bài Sống Bên Khoảng Lặng. Hầu như là em nghe những cái bài của anh Carrick là nếu mà tới bây giờ kiểu có khi mọi người mới nghe anh Carrick em kể ra chắc mọi người cũng không biết rồi. Big fan. Vậy thì đó là bắt đầu nghe, còn bắt đầu rap là khi nào? Đây rồi. Đây, cái khoảnh khắc mà lần đầu tiên em viết rap luôn là cái đợt nghe nhạc anh Carrick với anh Wowy. Xong lúc đó là mê rap quá, nhưng mà cứ cầm cái bút lên không biết viết gì hết. Xong cái đợt đó là lần đầu tiên em viết là em viết được 2 câu. Nói chung là 2 câu gì đó em không nhớ. Nhưng mà sau khi viết 2 câu đó bí xong em bắt đầu em lấy lời bài hát của anh Carrick của một bài này em ghép xuống. Xong rồi em lấy thêm một cái bài hát của anh Carrick cũng là bài đó, nhưng mà nói chung là cũng là bài của anh Carrick nhưng một bài khác em ghép xuống phần sau. Đấy, thì 2 câu của em và tất cả những câu của anh Carrick thì em có bài hát đầu tiên của cuộc đời mình. Oh my god. Thì đó là bài rap đầu tiên của em. Rồi đến mà lúc mà em nghiêm túc với nó thì đặt bút xuống viết hết tất cả mọi thứ đều là của mình, thì lúc đó là em cuối năm 9 đầu năm lớp 10. Ok. Vậy thì lúc đó bài hát đầu tiên của em nó có được ra đời với cái tên Obito không? Hay là lúc đó mình đang có một cái không, cái name khác? cái name hồi xưa của em là Vodka. Ok. Đấy, thì một bài hát nói chung là không có mục đích, không có ý nghĩa gì hết. Chỉ là viết ra chơi thôi, nghĩ gì viết đó. Thì bài hát nó như shit đấy. Nói vậy đó là một sản phẩm của quá khứ. Đấy, một sản phẩm của quá khứ thôi. Thì em thực sự tới bây giờ em cũng không nhớ gì tới nó, cũng không biết là lúc đầu mình đã viết cái gì. Nhưng mà em cảm thấy rất là vui khi mà lúc đó em đặt bút xuống em viết. Và nó dẫn em tới bây giờ. Đúng. Nó là một cái bắt đầu cho bây giờ mà. Vậy thì cái tên Obito thì nó lại xuất hiện từ khi nào? Khoảng tầm 4 hoặc 5 tháng sau đó. Thì em lấy cái tên Obito là tại vì sau khi nghiên cứu rất nhiều tên nè. Cũng không hẳn nè. Hồi xưa em có một cái tên nữa là 3K. Đấy, 3K là kiểu chữ King đó. Nhưng mà kiểu hay coi nhất quá tam á. Ok. Thì cái dương miệng của em là như này. Một, rồi, có cả biểu tượng nữa. 3K. Được. Ok rồi. Đấy, thì cái này cái dương miệng. 3K. Nhưng mà em thấy cái tên nó cũng như shit. Nên là em không lấy cái tên nữa. Thì khi mà thì em rất là thích coi phim truyện tranh Naruto. Nói chung là em rất là gắn bó với cái phim đó. Thì có một cái nhân vật ở trong đó là nhân vật Obito của tác giả xây dựng mà em rất là thích. Tại vì nhân vật đó hầu như là em luôn. Là nhân vật đó được hình thành là lúc đầu là một người rất là tốt, là rất là thích giúp đỡ những cái người ở trong làng, và hầu như là tốt hoàn toàn luôn á, tốt hoàn toàn như thật luôn. Xong rồi trải một cái biến cố là cứu đồng đội xong chết. Kiểu đồng đội nghĩ là đã chết, nhưng mà kiểu Obito thì vẫn đang ở trong cái quá trình mà kiểu phục hồi lại để quay trở về đang gặp đồng đội á. Thì sau khi mà gặp đồng đội thì thấy một cái cảnh là người đồng đội này cũ giết cái người đồng đội khác. Đấy, thì kể từ đó là Obito trở thành ác luôn và thao túng cả một cái thế giới đặng cho cái kế hoạch của mình để phá hủy thế giới. Làm cậu ấy muốn tái tạo lại một thế giới mới. Có cái người đồng đội đó ở trong đó. Thì nó cũng rất là giống em, kiểu hai thái cực. Nên là em rất là thích cái việc đó. Dành cho ai chưa xem Naruto thì xin lỗi mọi người, đây gọi là spoiler. Rồi,
Vậy thì hình như là cái nhân vật em hay gọi đúng không, là Obito với lại Toby hả? Dạ vâng. Lúc mà chưa ác thì là Obito. Lúc mà ác mai danh ẩn tích thì lấy tên là Toby. Thì bởi đó là lý do tại sao em có một cái tên nữa là Young Toby the Six. Người ta hay gọi là Young Toby. Ok, vậy thì nếu mà nói về em trong cá tính của em, chứ không phải là nhân vật đó, thì Obito và Toby khác nhau như thế nào trong âm nhạc hay là trong... Em nghĩ là nếu mà để nói về trong âm nhạc thì Obito sẽ đại diện cho cái việc là những cái thứ nó bay bổng, nó thơ, nó tình, và nó rất là dễ nghe, dễ chịu, dễ hiểu. Còn Toby nó sẽ là một cái thứ gì đó rất là gai góc, nó phản ánh đúng với những cái thứ mà em trải qua trong cuộc sống, và nó là cái góc tối của em. Ok, vậy thì bây giờ anh sẽ hỏi tới một cái đoạn mà cái đoạn này là cái đoạn anh bị bất ngờ. Đó là sau khi anh nghiên cứu, anh research, anh muốn đi tìm những cái sản phẩm đầu tiên á, thì anh lại thấy có những cái bài rap diss nó cũng khá là gắt nếu mọi người xem, và anh cũng hơi hết hồn chút. Ngôn từ mạnh. Thì không biết là đúng rồi, những cái ngôn từ rất mạnh, và anh chưa bao giờ tưởng tượng là anh sẽ thấy Obito trong cái giọng điệu đó và cái cách nói chuyện đó, và cái thực ra rất là đã nha. Anh thích, nhưng mà anh hơi bất ngờ. Thì không biết là bây giờ em có nhìn lại những cái sản phẩm đó, những cái gọi là trận beef và em nghĩ gì về cái thời gian đó? Em thấy em của thời gian đó em nông nổi. Em đặt cái tôi của mình lên trước. Thì kiểu nếu mà hỏi em hối hận hay không thì em không hối hận. Nhưng mà sẽ có một bài em cũng nói chung là hối hận cũng ít. Đó là một bài Chiến Thư. Là khi mà em viết cái bài đó thì em dùng những cái ngôn từ quá mạnh. Kiểu nó không đáng lý ra nó không nên như vậy, anh hiểu không? Nhưng mà nó xảy ra rồi, thì để mà nói là em có hối hận khi mà em làm việc đó không, thì lúc đó em làm thì dĩ nhiên em muốn em mới làm. Thì hối hận thì cũng không hối hận lắm. Nhưng mà để mà em thay đổi kiểu những cái từ đó em viết ra mà kiểu em không có suy nghĩ á, thì em cảm thấy rất là có lỗi. Tại vì nó vô tình nó đã kích vào những cái thứ mà nó không đáng lý ra nó không nên có. Thì em cảm thấy hối tiếc về cái đó thôi. Nhưng mà hối hận thì vẫn không hối hận, tại vì đó là con người của em chọn để làm cái con người đó. Không có gì phải hối hận nữa. Nhưng mà có lỗi thì khỏi có lỗi, cảm thấy có lỗi không có nha, này có à. Hứa. Rồi sau đó thì em có học được cái gì, có thể là về kỹ năng hay là có một cái bài học gì đó? For sure, về kỹ năng chắc chắn sẽ học được là kiểu sau khi mà tất cả những cái thứ mà khi mà cọ sát sẽ lên trình, thì cái đó là việc đương nhiên. Còn cái thứ hai mình học được là tiết chế. Ok. Nên biết lúc làm nào quá nó bị ô về đúng không? Nên biết lúc nào dừng. Ok. Rồi, vậy thì bây giờ đến cái giai đoạn tạm gọi anh nghĩ là một bước ngoặt thứ hai đi, là Simple Love, đúng không? Thì Simple Love hồi nãy em nói nó xảy ra sau 5-6 tháng hả? Cái lúc mà em mới bắt đầu viết rap hả? Cái đợt hơn hả? Simple Love là tầm lúc đó em cũng nói chung em viết Simple Love từ cái đợt là em 16, 17. Cũng tầm đấy. Thì đợt đó là viết Simple Love, Soju Love, và nói chung là những cái bài nhạc em viết sau đó nhưng mà em không có ra mắt. Đấy, thì vô tình đăng cái demo lên nó hot, nó hit. Đấy, thì lúc đấy là cái lúc em biết là âm nhạc của mình được đón nhận nhiều hơn. Từ cái lúc mà nó trở thành một cái hit thì cái gì đã thay đổi với em? Cuộc đời của em. Anh hiểu cảm giác mà kiểu ngủ một đêm thức dậy trở thành người nổi tiếng. Đó thì thứ nhất là lúc đó em có sức trẻ, em có nhiều cái, tại vì em hướng tới làm nghệ thuật là em muốn làm để lại di sản cho cộng đồng, em muốn âm nhạc của em sẽ là di sản của em. Thì em muốn kiểu khi mà người ta nghe nhạc của em, người ta phải hướng tới một cái điều gì đó. Em muốn khi mà giới trẻ nghe nhạc của em thì giới trẻ sẽ mạnh dạn hơn và kiểu dám làm hơn. Trong cái kiểu em muốn có những thằng nó phải điên hơn em cơ. Ok. Tại vì em đến từ cái nơi mà định kiến xã hội là cái thứ nhất và gia đình là cái thứ hai, là cái mà kìm hãm lại. Em đến từ miền Tây, Châu Đốc, An Giang. Thì ở dưới không có sân chơi dành cho giới trẻ. Tại vì khi mà một cái xã hội nó không có sân chơi dành cho giới trẻ thì giới trẻ sẽ không được có cơ hội để thể hiện mình và thể hiện cái mình giỏi. Kèm theo đó là định kiến của gia đình. Kiểu mày đi theo cái này mày không có tương lai, mày đi theo cái này mày không có chỗ đứng, mày sẽ không làm được gì hết, mày vô dụng. Thì làm sao nó dám chạy theo. Đấy, thì khi mà không chạy theo được cái thứ đó thì nó sẽ chạy theo những cái thứ khác mà khiến nó cảm thấy là nó cool ngầu và nó có quyền lực. Thì cái đó anh nghĩ là cái gì? Làm đàn anh đàn chị. Hát một tiếng có người nghe, la một tiếng có người tới.
thì nó nghĩ cái đó sẽ là cool ngầu và tụi nó sẽ đâm đầu vào thứ đó. Cái ngày hôm nay em đến đây để kiểu em tâm sự hay là em nói ra những cái vấn đề đó là cũng mong kiểu em tác động được tư tưởng của giới trẻ, là nếu mà có đam mê cái gì hãy làm nó hết mình và chạy theo nó hết mức, kiểu bỏ hết thời gian kiến thức học hỏi, làm hết mình, kiểu còn sống là còn làm đó, thì nó sẽ đưa nên mình đi tới một cái trang khác của cuộc sống chứ không phải dính vô những cái thứ tệ nạn của xã hội đó nữa. Với cái môi trường đó, với những cái câu chuyện như vậy thì em thì sao? Tức là trong cái lúc mà em bắt đầu nói, và rõ ràng là em là một người có một cái nhu cầu thể hiện cái mình muốn rất là lớn, và em bắt đầu nói với lại bố mẹ mình là bây giờ con muốn theo rap, bây giờ con muốn làm nghệ thuật, thì cái phản ứng của bố mẹ là gì? Cấm. Em xếp bị ba em đập đó chứ. Ok. Đợt đó là nói chung em có một cuộc nói chuyện với ba mẹ thì em mới nói thẳng là mẹ ơi, giờ con thích theo nghệ thuật. Ba em thì muốn hướng em theo luật. Mẹ em cũng vậy. Mọi người đều muốn con cái mình vào đấy. Nhưng mà họ lại bỏ quên đi một cái thứ là con cái họ muốn gì. Anh hiểu ý em mà đúng không? Thì khi mà em bị kiểu em không, đối với em, bản thân em cho tới bây giờ mọi người thấy em làm nghệ thuật em cũng vậy, em không thể nào sống trong một cái môi trường nó có quá nhiều luật lệ được. Đấy, thì em mới nói thẳng với ba mẹ em là em muốn đi theo âm nhạc. Và em bày tỏ kiểu đóng cái rầm không cho vẫn làm. Vì em cứng nhắc. 3 tháng sau em có hit. Đó là Simple Love được sinh ra. Và đó cũng là một cái sự chứng minh đúng không? Dạ đúng. Tới bây giờ thì ba mẹ em thì hoàn toàn ủng hộ em 100%. Thì ba mẹ em thấy được kết quả. Thì bởi vì em mới hay nói kiểu hãy làm đi. Làm cho đến khi được kiểu người ta không tin mình, tại vì người ta chưa thấy kết quả. Mình không trách được họ. Thì đúng rồi, chăm nghe không bằng mắt thấy mà. Thì thế thì mình cứ làm thôi, là đam mê mà. Làm cho tới cùng, cho đến khi có kết quả mà. Bắt người ta nhìn vô cái kết quả đó. Thì người ta sẽ không còn bất kỳ cái đó hoài nghi nào nữa. Trời ơi, nổi da gà. Ok, vậy anh muốn hỏi nha, bây giờ sau khi mà Simple Love thành một cái hit và chắc chắn là rất là nhiều người biết tới em vì Simple Love, và thật ra là sau đó theo dõi cái chặng đường tiếp theo của em, thì nó có thành một cái áp lực không? Một cái áp lực là sắp tới mình làm gì, một cái áp lực là mọi người hay dùng một cái từ là kiểu one hit wonder, một người có một hit rồi thế thôi. Dạ có, thì không ai mà không bị áp lực hết nè. Thì em lúc đó thì em cũng bị áp lực là ra sản phẩm sắp tới thế nào cho chỉnh chu, thế nào cho hay và kiểu gần với lại kiểu cái tệp người nghe nhất. Nhưng mà sau đó thì em lại không bị áp lực bởi cái đó nữa. Tại vì em nghĩ là người ta biết đến em bởi vì em là em á. Hay là em cứ làm và cho mọi người thấy được là cái em muốn nói là cái gì. Em truyền tải tốt nhất cái thông điệp của em thôi. Còn việc one hit wonder không quan tâm. Nó chỉ là một cái danh từ để gán ghép thôi. Nhưng mà nếu mà mình không tin đó là cái, nếu mình không tin cái đó nó tồn tại thì cho dù người ta có gán ghép cho mình cũng không sợ nữa. Thì tới bây giờ mọi người cũng thấy rồi đó. Still vẫn đứng ở đây thôi, vẫn làm, vẫn ngồi nói chuyện với mọi người. Ok. Rồi, có một cái này anh hơi thắc mắc nha, là hình như mọi người cũng bắt đầu, anh nghe bạn bè của anh nói thì mọi người hay phân biệt là mainstream với lại underground hay các kiểu, và giống như là đó là những cái chất khác nhau hay gì đấy. Thì bây giờ với cái sự nổi tiếng hiện tại thì em có còn nghĩ là mình là một rapper underground hay là mainstream, hay là cái đó nó có quan trọng không? Không, đối với em nó không quan trọng. Em underground hay mainstream em không cần biết. Nhưng mà cái em làm là em cân bằng được giữa hai thái cực. Em vẫn làm vì cộng đồng. Em cho ra những cái sản phẩm mà nó để lại cái tư duy âm nhạc của em ở trong đó. Và cái tiếng nói của em ở trong đó. Thì hiện tại thì em nghĩ nó vẫn còn rất là ít, nó vẫn còn chưa có tác động được vào tư tưởng của nhiều người. Nhưng mà cho đến khi mà em hoàn thành tốt được những cái thứ mà em đang và sắp sửa ra mắt thì em nghĩ là nó sẽ được phát triển hơn nữa. Ok, anh rất hy vọng được xem những cái sản phẩm đó. Thì bây giờ tiếp theo thì mình sẽ, đó là một phần đó, mọi người thấy phần vừa rồi thì thực ra cũng đang nổi da gà hơi nhiều. Nhưng mà hy vọng là nãy giờ mọi người đã thấy một cái mặt rất là khác đằng sau cái gọi là cái cách mà Obito nghĩ về việc sáng tác. Và thực ra cái mục tiêu nữa, cái mục tiêu nó đang hướng tới những cái giá trị cộng đồng
chứ nó không chỉ là một cái sự gọi là mình tạm dùng từ là tự sướng. Yeah. Đúng không? Đúng rồi, tại vì em nói thật luôn là nghệ sĩ rất có sức ảnh hưởng đối với giới trẻ, nên là em muốn trở thành một người có cái sức ảnh hưởng đó để em tác động vào cái cộng đồng của em. Em luôn muốn làm cái điều đó, đó là cái mục tiêu từ những cái ngày đầu em làm nghệ thuật luôn. Bây giờ tiếp theo mình sẽ tới một cái phần, đó là một phần đặc biệt, đó là phần Backseat Challenge, một phần thử thách dành cho Obito và Uy Lê. Và hôm nay mình có một rapper, cho nên thử thách mà chương trình cho chúng mình đó là freestyle rap. Ngẫu hứng. Đây là có một người đang rất hứng thú và một người đang rất sợ hãi. Thì chúng ta sẽ xem nó như thế nào. Thì Uy sẽ có một số những từ khóa được chương trình chuẩn bị, và hai người sẽ phải bốc thăm những từ khóa đó và rap freestyle. Uy nghĩ là Obito sẽ rap hay, còn Uy sẽ rap vui. Em cũng chắc em có rap hay đâu nha. Trông đợi hơi lớn. Và trước đó thì mình sẽ được truyền cảm hứng bằng việc mình ăn pizza chứ hả mọi người. Vô. Rồi. Rồi. Em xin phép nha, Ok, mình sẽ bây giờ thì mình chuyển qua thành video mukbang nha mọi người. Em có nhận ra cái nhân này là nhân gì không? Em biết nữa, mà em thấy nó có lạp xưởng, nó có phô mai, có hành, có pate nữa, có té. Vị ngon đường phố, ngon lành lên. Ước gì em có cái pizza bự hơn. Ok, rồi mình vừa mới ăn pizza xong, ngon. Và mình trôi hết chữ trong đầu rồi. Thì bây giờ mình tới cái phần freestyle rap. Và mọi người thấy thì có hai cây búa ở đây để làm gì mọi người biết không? Để đánh vô đầu cái người rap không được. Người đó chắc là Uy Lê. Uy Lê với nè. Thì anh hy vọng mình sẽ cố gắng. Ở đây chúng ta có những cái từ khóa đã được chuẩn bị ở đây. Thì nhiệm vụ của mỗi người là bóc 3 từ khóa. Yes. Và sau đó mình sẽ có beat bật lên và mình phải rap freestyle, không có kịch bản, không lên kế hoạch trước gì cả. Làm sao có 3 cái từ khóa đó mà ráng cho nó vần nữa. Tất cả là sự ngẫu hứng. Cho nên đó, thì nếu mà thành công thì nó sẽ hay như Obito, nếu mà thất bại thì nó sẽ vui. Tôi rất là không sẵn sàng. Obito sẵn sàng chưa? Ok, em ready anh ạ. Ok, rồi bây giờ mời em bóc thăm trước đi. Nhỏ một trước đi. Pizza. Một từ khóa không hề tài trợ. Cảm ơn mọi người. Ok. Pizza. Từ khóa thứ hai. Từ khóa thứ hai của em ạ. Ok. Ơi, cho một từ được dễ chứ. Cái gì? Cà chua đó. Cà chua. Cái gì vần với cà chua ta? Ok, rồi từ khóa cuối cùng. Từ khóa cuối cùng hả? Em hồi hộp quá. Cái chữ cà chua bắt đầu thấy khó rồi đó. Quen thuộc. Oh shit. Ok. 3 từ khóa của Obito sẽ là pizza, cà chua và quen thuộc. Và bây giờ sẽ có một đoạn nhạc để Obito rap freestyle, làm mẫu demo cho chúng ta cùng xem, đúng không mọi người? Để demo coi hả? Thôi. để coi nó được chơi làm sao. Em là người phải chơi đúng, còn anh là người sẽ chơi sai. Ok. Cà chua pizza quen thuộc. Ok. Beat đâu? Lên beat nè. Ok. Khó ra. Em Yo. so with the sick. Yo, hype man. Yeah. Nếu không thích thì mình đi ra. Yeah. Hồi nãy vừa mới đi ăn pizza. Yeah. Cảm xúc này chưa thấy quen được, nhưng mà không sao, từ từ nó sẽ thành quen thuộc. Từ tiếp theo là cà chua. Không nói được là thua. Không thể trượt biết vì anh freestyle mượt nên không thể trượt biết. Hối hận quá à. Thôi đổi game đi mọi người. Thôi đổi game đi. Chết anh ơi. Rồi chết rồi, tới lượt Uy Lê mọi người. Mọi người cầu nguyện cho tôi đi nhé. Rồi kiếm gì mới coi. Từ khóa số 1. Pate. Pate. Ok.
Từ khóa số 2. Cảm hứng. Trời ơi, khó vậy. Cảm hứng. Khó vậy mọi người. Không cần thiết phải là vần đôi vần gì ok đâu. Từ thứ 3 là phô mai. Phô mai. Rồi 3 từ khóa của Uy Lê là pate, cảm hứng với lại phô mai. Ok rồi, rap. Yeah. Uy Lê. Khó quá. Ok, anh có rất nhiều cảm hứng nè. Không có từ thì tạm ứng nè. Anh rất thích là ăn phô mai. Mỗi lần được ăn phô mai anh thấy là so nice. Nói tới pate thì anh không biết cái gì vần với pate. Nhưng mà ok, hồi đó anh đi học đồ họa thì có một ngành anh học là anh học 3D. Hay quá anh ơi, em làm cái búa rồi. So good. Nó không có ngầu lắm đúng không mọi người? Không cần ngầu. Rất đời thường đúng không? Anh tao kêu con biết nhưng anh tao là diễn viên hài đâu không sao. Ok rồi, không bị đánh. Ok, yeah, good rồi, yeah, ok. Còn 3 từ đó chính là từ nướng, lạp xưởng và đường phố. Ok, nướng, lạp xưởng với đường phố. Yes, sir. Ok rồi, bây giờ Obito sẵn sàng chưa? Check it. Vô nha. Rồi mình lên beat em ơi. Khó vậy. Yeah. Ok. Yeah. Ok. Yeah. Việc mỗi sáng anh làm đó là ngủ nướng. Tướng anh ngủ nướng như thủ tướng. Yeah. Cảm xúc đang cộng hưởng bởi vì anh vừa mới ăn lạp xưởng. Anh đến từ nơi tuổi trẻ vẫn thường cố. Anh đến từ đâu hả? Dạ anh đến từ đường phố. Ôi, ta thấy không, người ta có one take thôi mọi người chứ. Và đó là sự khác biệt giữa rapper và diễn viên hài. Rồi, cảm ơn Obito rất nhiều với phần Taxi Challenge. Ok. Nóng quá mọi người, cái phần vừa rồi nóng. Ok, thì bây giờ cái phần tiếp theo á, chúng ta sẽ đến với một cái cuộc hội thoại mà nó deep hơn. Tâm sự nó deep hơn. Và anh nghĩ là đây sẽ là cái phần mà chúng ta muốn, anh rất muốn được nghe về một số cái suy nghĩ cũng như là cái triết lý hả, không biết có dùng từ đó nó có hơi nặng hay không, về cái tư duy đi anh. Tư duy về việc làm nhạc và làm ra những cái sản phẩm của Obito. Vâng. Thì anh nghĩ cái câu hỏi đầu tiên mà nó khá rõ ràng với nhiều người là gần như chúng ta có đó, em nói là Obito và Tobi, hay là một bạn của em nói với anh là nhạc của Obito thì gần như là có một phần màu hồng và một phần màu đen, Blackpink in your area. Thì không biết là hai cái cá tính đó, rất là nhiều người sẽ đặt câu hỏi là hai cái cá tính nó có vẻ khá là khác nhau. Vâng. Vậy thì cái chất nào là chất của Obito? Chất nào là chất của em á? Thì em nghĩ là cái nào nó cũng là Obito hết rồi nè. Nhưng mà nó đến từ những cái em cảm nhận được trong cuộc sống, nó đều là Obito hết. Nhưng mà hai cái đó nó đều đến từ trong cuộc sống, nhưng mà nó đến theo cái khuynh hướng như thế nào. Một cái thì nó đến với là nó làm đau mình, nó làm mình phải trưởng thành hơn khi mà mình đối diện với nó. Còn một cái nó đến làm mình vui, nó làm mình nhìn cuộc đời này màu hồng. Thì hai cái đó, tại vì anh biết cảm xúc nó tới và nó đi. Nó không thể nào kiểu không có một người nào có thể kiểu luôn vui 24/24 luôn được. Vui tươi. Đúng. Và cũng không có người nào buồn 24/24 được. Cảm xúc nó tới rồi nó đi. Thì em đón nhận cảm xúc theo nhiều cách rất là khác nhau. Thì cái nào màu hồng thì nó sẽ màu hồng, còn cái nào màu đen thì nó sẽ là màu đen. Nó đều là Obito hết. Vậy có một câu hỏi mà anh nghĩ là cũng nhiều người đang suy nghĩ là cái việc mà làm rap á, ngày xưa nha, mọi người hay dùng cái từ là underground đó, mà anh có một cái câu đùa là tôi cũng là một nghệ sĩ underground cho nên toàn khắp đất mà ăn.
Thì mọi người nói là underground không thể nuôi sống một người nghệ sĩ được, tức là cái việc đó là nghệ thuật underground như vậy á, và sẽ đến một lúc mà cái người đó nên trưởng thành và nhận ra là mình nên theo đuổi cái gì đó nó thực tế hơn, mình nên thay đổi nếu mà cái đam mê đó nó không mang lại cho mình cái gì cả. Thì không biết là em nghĩ sao về cái góc nhìn đó? Em thấy nó đúng một phần, nó sai cũng một phần. Cái phần đúng đây là thực sự ngày xưa nó là như vậy. Kiểu không biết mọi người có nghe tới cái tên này chưa, nhưng mà tới bây giờ cái tên này vẫn là một cái lão làng của nhạc rap, Kiban. Thì cái đợt gần nhất em gặp anh Kiban năm em học cấp 3 là anh Kiban đang ngồi bán nón bảo hiểm. Ok. Thì no judgment. Nói chung là em chỉ thấy anh Kiban ngồi bán nón bảo hiểm thôi, và em cực kỳ respect anh Kiban. Thì anh Kiban là một trong những người mà làm nhạc rap hầu như là với miền Tây rất là lâu rồi. Từ cái thời mà còn FSA còn đi diss này diss kia. Đấy thì hồi xưa thì thực sự cái vấn đề đó là đúng. Underground nhạc rap người ta được gọi một cái tên là nhạc chế. Nó không được cộng đồng công nhận đó nè. Người ta nói nhạc rap là thứ nhạc rẻ tiền. Người ta nói là nếu mà kiểu làm nhạc rap thì nó không có gì tốt đẹp á, hiểu không? Nó không sinh ra lời này kia. Nhưng mà đến nay thì khi mà nhạc rap nó có tiếng nói hơn, cái cộng đồng của nó lớn mạnh hơn. Tại vì nhạc rap nó cho phép giới trẻ bộc lộ cái sự cá tính của mình. Nên là nhiều người relate được với nhạc rap. Thì bắt đầu nó được phổ biến hơn, rộng rãi hơn. Và em nghĩ đó là một sự đánh đổi. Mọi người biết tới nhạc rap hầu như đều là tay ngang hết. Họ không biết nó đến từ đâu, văn hóa nó như thế nào, và nó là một cái dòng nhạc trước giờ nó tồn tại ra sao. Mọi người hầu như chưa hiểu về vấn đề đó. Mọi người chỉ biết nó là nhạc rap. Nó cho phép mình bộc lộ cá tính, và mình thích bộc lộ cá tính bởi vì mình chơi nhạc rap. Họ chỉ biết như vậy thôi. Thì họ cần phải tìm hiểu sâu hơn thế. Thì còn cái vấn đề em nghĩ là nhạc rap ngày xưa không kiếm được tiền. Yeah, for sure, đúng. Còn bây giờ thì nhạc rap có thể kiếm được tiền, nhưng mà để mà all in hay là kiểu mang cái chất ngông, cái đường phố của nhạc rap như ngày xưa thì khó. Nhưng mà nếu mà cân bằng thì nó vẫn được. Giống như em vẫn đang tìm cách cân bằng đó. Và em cảm giác như em đang làm nó cũng rất là ổn. Ok, cool. Nó có giống, anh suy nghĩ nè, nó có giống cái việc tại vì khi mình nói mà mang đến cho công chúng thì nó giống như cái việc là mình nấu ăn á. Dạ vâng. Đúng không? Thì mình nấu ăn thì ngày xưa mình nấu ở nhà mình ăn. Cái miệng duy nhất mà mình cần phải phục vụ đúng là mình. Và mình xác. sẽ ăn theo cái khẩu vị của mình. Nhưng mà đến một lúc mà bây giờ mình phải nấu cho, ví dụ như là nấu đám cưới, nấu tiệc cho rất nhiều người, và cái người đầu bếp mình lại bắt đầu phải tinh chỉnh cái vị của mình để phục vụ cho một nhóm cộng đồng khác. Thì cái khó khăn ở đây á là giữ được cái chất đầu bếp của mình, nhưng mà đồng thời phải phục vụ được cái món đó, đúng không? Em nghĩ cái vấn đề này đối với em nha, đối với em không dám nói tất cả mọi người, em chỉ đối với em thôi, nó cần sự cân bằng. Thì cái sự cân bằng ở đây là gì? Mình vẫn làm tốt nhất cái của mình làm, và mình để được cái tôi của mình vào đấy. Nhưng cái thông điệp mình truyền tải nó phải chạm với người nghe. Nếu mà mình tìm cách được, mình phổ biến được kiến thức cho người nghe, mình phổ biến được câu chuyện, thông điệp mình truyền tải cho người nghe một cách rõ ràng, và người ta hiểu được nó, người ta cảm được nó, thì mình thành công. Nhưng mà cái món nào mà nó càng nổi thì nó càng bắt đầu có nhiều nhà phê bình, đúng không? Đúng rồi nè, nó sẽ có hai luồng dư luận. Vậy thì không biết là cái món rất nổi của em nó đã bắt đầu thu hút một cái lượng phê bình chưa, và em cảm thấy như thế nào khi chuyện nó xảy ra? Cũng một lượng nhất định đó nè, 85 triệu lượt xem mà. Thì em nghĩ là đối với em, bản thân em nha, một bài hát mà có hai luồng dư luận là bài hát đó là một bài hát thành công. Nó nên vậy, đúng không? Dạ vâng. Còn cái việc mà mình phổ cập kiến thức cho họ, mình nói cho họ nghe về tại sao mình làm như vậy, và mình giải thích làm sao cho họ hiểu, cái đấy sẽ là cái thành công thứ hai của mình. Đối với em nó là như vậy. Ok.
Vậy thì khi mà em bắt đầu tạm gọi là bước ra khỏi cái môi trường underground với một cái bài hit như vậy, thì không biết là mình có gặp phải những cái khó khăn gì hay không? Có chứ anh. Em nghĩ là khi mà mình bước ra một cái nơi mà nó nhiều người hơn, đông đúc hơn, thì cái hình ảnh của mình nó cũng phải chỉnh chu hơn. Lời nói mình cũng vậy. Khi mà mình đã là người của công chúng, bây giờ ví dụ em có 100 người nghe hàng tháng của em đi, thì lời nói của em, tất cả những thứ em phát biểu, những cái thứ em ghi trên mạng, nó đều sẽ tác động vào tư tưởng của 100 người đó. Thì mình là nghệ sĩ, mình luôn muốn hướng tất cả những cái tốt nhất, những cái tích cực nhất của mình đến với khán giả của mình. Thì mình không được phép nói bậy. Là bậy. Mình không được phép làm những thứ mà nó gây ảnh hưởng tới tư tưởng của người khác. Tại vì tuổi trẻ nó look up, tuổi trẻ nó nhìn theo mình mà. Thì nếu mà mình làm sai, nó sẽ sai theo mình. Đó là cái tính phổ biến kiến thức mà em hay nói. Đồng ý. Sẽ có những cái lúc mà mình vô tình thôi, mình đặt cái tôi của mình lên trước. Thì lúc đó nó có thể ảnh hưởng tới cái thông điệp mà mình đang đưa ra đó. Đúng rồi. Tại vì dù mình chỉ có 10 người, 100 người, 200 người, chưa nói tới những người nghệ sĩ có cả triệu fan theo dõi, thì tất cả những cái hành động mà họ đưa ra, họ đều phải trả giá những việc đó. Đó là cái giá nè. Trách nhiệm mà. Lời nói mình đưa ra khi mình là người công chúng, thì cái lời nói nó ảnh hưởng như thế nào tới khán giả, đó là trách nhiệm của mình. Đồng ý. Tại vì anh nghĩ một đứa trẻ, bây giờ mình lên mạng mình chửi, xong cái đứa trẻ nó đi ra ngoài đường nó chửi, xong hỏi thằng nào dạy mày làm gì, xong á con bắt chước theo mấy người mà con ngưỡng mộ, xấu hình ảnh ngay. Đồng ý. Còn nếu mà nói về ngày xưa, anh nghĩ nha, cũng có một cái áp lực khác nữa là ngày xưa thì ví dụ như rap thì mình có thể kiếm một cái beat, có thể là beat free, có thể là mua beat đàng hoàng luôn, và sau đó mình thu lên, mình thu giọng của mình vào, mình rap, rồi sau đó mình đăng lên là xong. Mình đăng lên forum hay là mình đăng lên SoundCloud hay gì đấy. Còn bây giờ thì rõ ràng là cái đô về sản xuất sản phẩm của mình nó sẽ phải lên rất là nhiều, tức là mình phải có MV đầu tư, mình nên có một cái bài nhạc mà được phối khí rất chỉnh chu. Đúng. Và ngay cả cái thị hiếu và cái cách cảm nhận của khán giả nó cũng tăng lên. Thì em có thấy là nó khó hơn không? Cái việc làm rap bây giờ nó có khó hơn không? Em thấy nó thú vị hơn chứ, nó thúc đẩy người nghệ sĩ nhiều hơn. Tại vì em không nói tới việc MV hay hình ảnh gì nha, nhưng mà một bài hát khi mà được đưa ra công chúng, đầu tiên nó phải ok nhất về mặt chất lượng nè. Phần nghe và nhìn nó phải liên kết được với nhau. Nó phải có một cái sự, không phải gọi là tiêu chuẩn đó nè, mà là nó phải có một cái sự liên kết với nhau. Tại vì khi mà phần nghe với phần nhìn nó kết hợp được với nhau thì nó sẽ tạo ra một cái rất là cảm giác rất là thích thú. Anh hiểu cái cảm giác khi mà mọi thứ nó kết hợp với nhau một cách rất là hòa quyện. Nó rất đã. Đúng, yeah for sure. Thì em lại rất là thích cái việc là làm nghệ thuật cho khán giả. Là khi mà mình làm ra được một bài, cái đầu tiên em chú ý là cái tư tưởng em đặt vô cái bài đấy. Đó, từng câu từng chữ em viết, từng cái nhịp điệu, từng cái cách mà em bắt vào lỗ tai của khán giả, em phải làm tốt trước đã, cho đến khi em bước qua cái hình ảnh. Thì em sẽ cố gắng làm giống hệt như vậy ở phần hình ảnh, để hai cái nó hòa quyện cùng với nhau. Và nó truyền cái thông điệp của em muốn trong cái bài hát tới khán giả một cách rõ ràng nhất, và người ta hiểu rõ nhất em đang muốn nói tới cái gì. Đấy là cái cách mà em làm. Nếu bây giờ mình nói về cái việc làm nhạc và làm nhạc cho một cộng đồng, cho khán giả rồi, đúng không? Nhưng mà đến cái thời điểm bây giờ nha, anh quan sát được hai thứ. Thứ nhất là mạng xã hội đang rất phát triển. Và thứ hai là cái thị hiếu của người xem nó cũng phát triển luôn. Đến một lúc thì mình sẽ thấy là cái quyền của khán giả rất là lớn. Anh biết em là một người rất quan tâm tới cái việc là mình được làm cái thứ mình tin, mình được nói cái thứ mình muốn nói. Có khi nào cái thứ mình muốn nói nó lại không giống cái thứ mà khán giả muốn nghe, và có lúc nào mà mình cảm giác là mình sẽ phải gò mình một chút, đổi mình một tí để mình nói cái thứ mà họ muốn nghe hơn, hay là đó là lúc mình phải đấu tranh? Em nghĩ nó cũng cần sự cân bằng ở đây. Tại vì giống như bây giờ khán giả biết tới em là Symbol Love, thì người ta đã quen thuộc với một hình ảnh là Obito rất là trẻ trung, rồi vui tươi, hồn nhiên, tình yêu gà bông, cuộc đời màu hồng đó. Thì mọi người đã quen với hình ảnh đấy.
thì cũng giống như cái ý vừa nãy em chia sẻ với anh, là khi mà mình expect khán giả hiểu mình phải làm cách nào để cho người ta hiểu mình. Cái đó là cái câu hỏi mình cần phải giải quyết. Thì cái việc mình cần ở đây là mình làm như thế nào để mình truyền tải được cái câu chuyện của mình, truyền tải được cái thứ mà mình đang phải trải qua để mình hướng tới cái hình ảnh và cái bài hát mà mình muốn ra mắt mình hưa, và những cái thứ mà nó liên quan khía cạnh tới cuộc sống của mình. Nói chung đều là thông điệp của mình truyền cho khán giả hết. Khán giả sẽ là người tiếp nhận đó. Những cái người mà thực sự người ta là khán giả của mình, người ta sẽ hiểu. For sure 100% người ta sẽ hiểu. Còn nếu ai đã muốn hướng cái tiêu cực vào mình và không muốn tiếp nhận những cái thứ mà mình chia sẻ thì cũng sẽ không hiểu. Em thì em không quan tâm tới những người đấy. Tại vì một khi mà người ta đã muốn chĩa cái mũi súng vào mình mà người ta muốn bóp cò thì người ta thoải mái. Những người đó mình không cần quan tâm. Cái mình cần quan tâm là những người khán giả mà sẵn sàng muốn nghe mình, bỏ tiền ra để đi show của mình, sẵn sàng đi đến khắp nơi đón mình, sẵn sàng đi mua đĩa của mình, mua album của mình, mua những cái thứ mà mình làm ra. Những người thật sự thích mình tại vì những thứ mà mình truyền tải. Cái đó là cái mình hướng tới. Dạ vâng, em làm nhạc để em thì em như em đã nói là em làm nhạc để em để lại cái di sản của em. Là một khi mọi người nghe nhạc em, mọi người sẽ cảm thấy như mọi người được giải thoát, nhẹ nhõm hơn. Nếu mà có một người, câu hỏi, nếu mà có một người là người theo em là đã truyền cảm hứng hoặc là để giúp em đi tiếp cái con đường trên rap Việt, có thể là một người trong cộng đồng rap luôn, thì người đó là ai? Anh Caric. Anh Caric và anh Wowy. Nhưng mà anh Caric sẽ nhiều hơn. Nói chung là em rõ ràng là một fan rất cứng của anh Caric rồi. em mê anh Caric từ lúc kiểu còn nhỏ, kêu từ đừng lùi bước nè, rồi em là ngôi sao, rồi có một bài mà anh Caric, Anna với lại anh Bu, bài đó hầu như mọi người bây giờ nếu mà nhắc tới có thể sẽ không biết. Bài mà trong đêm tối đen bước chân vội vã, em bước đi dưới con đường mưa, khuya phố xưa có ai ngăn lời em, và có ai đưa một vòng tay nắm lấy em dắt qua cạm bẫy khi em lún sâu vết thương hàng lâu, thân xác em đã phai tàn máu. Chẳng có ai đưa một vòng tay. Cái gì ạ? Ban đêm khi thành phố vừa lên đèn, em lại bước ra những khách sạn hàng ngày như một thói quen, trao đổi bằng những gì đó, tự biến mình thành món hàng, ra về cầm tiền trong tay nhưng chưa bao giờ em được thanh thản. Nói chung là anh Caric viết về những cái vấn đề xã hội và những cái đó là em còn rất trẻ và em nhìn thấy nó. Em relate được với anh Caric hoàn toàn. Tất cả những thứ anh Caric viết em đều relate được. Và thực ra lúc này giờ anh bắt đầu nghĩ tới một cái việc đó là ngày xưa hình như là mọi người nghĩ đến hip hop và rap với một cái hình tượng là gang, xăm mình, đeo chains các kiểu và rất là dữ tợn, luôn luôn rap về những thứ rất là khoe xe bự, khoe tiền, khoe gái các kiểu như thế á. Thì hình như nó là một cái ấn tượng mà nó ăn sâu khá nhiều, và mọi người cũng nghĩ về rap như là rap là cái bộ môn nhạc mà tụi nó không có hát mà tụi nó đọc, mấy cái chữ tục tục á. Thì rap nó có phải là như vậy, hip hop nó có phải chỉ là như vậy không? Ở nước ngoài thì nó là như vậy, còn ở Việt Nam thì hoàn toàn không ạ. Hoàn toàn không. Thì anh hiểu không, là ở nước ngoài thì những cái người da đen mà đã lớn lên ở trong cái văn hóa này đều xuất phát từ hood hết. Là hầu như cuộc sống của họ khó khăn, họ sống trong những cái tệ nạn băng đảng cực kỳ nhiều. Mà những cái người mà người ta made it out of hood, người ta muốn kiểu cho người ta khoe tiền, khoe gái, khoe cuộc sống background của mình ngày xưa. Tại vì đối với họ cái đồng tiền mua được sự an toàn cho họ. Tiền là cái thứ giúp họ cảm thấy tự tin hơn khi mà bước ra đời sống. Việt Nam thì mọi người bị một cái là mọi người bị lầm là hip hop là những cái thứ đó. Không, nó chỉ là những cái câu chuyện của người da đen
khi mà họ thực sự họ sống trong cái môi trường đó, và tất cả những cái thứ mà họ làm, những cái thứ mà họ trải qua nó biến thành cái câu chuyện, nó biến thành cái material để họ viết về cái chủ đề về trong cái bài hát của họ thôi. Chứ thực sự rap hip hop đâu phải là về gái, về tiền, về bắn đảng. Đó là một cái suy nghĩ kiểu em thấy rất là sai. Rap nó chỉ là rap thôi, nó chỉ là văn hóa rap thôi. Thực ra ngay cả mình nói về Việt Nam và mình nói về rap Việt, thì thực ra lúc mà rap Việt xuất hiện thì đó là lúc ba mẹ anh ngồi xem rap Việt và mới bắt đầu kiểu ồ hay, ồ cái bạn này nói về mẹ, cái bạn này nói về câu chuyện đời sống, cái bạn kia nói về như thế. Hip hop nó đến từ mọi ngóc ngách trong cuộc sống đó nè. Nó đến từ anh yêu cái cuộc sống như thế nào, hay là cuộc một ngày của anh ra làm sao, và một cái biến cố nó xảy ra nó như thế nào đối với anh. Mình có rất là nhiều chủ đề để mình viết về đó, chứ không hẳn hip hop nó sẽ là về gang, về tiền. Tại anh hiểu không, những cái người da đen, khi mà những cái người ta thực sự sống trong cái xã hội tệ nạn đó, mà khi người ta made it out á, thì người ta muốn rap về cái vấn đề đó để cho những cái cộng đồng người da đen đó biết là tao đã phải như thế nào để tao được cái cuộc sống của ngày hôm nay. Và những cái người da đen đó, người ta thấy, người ta sẽ cố gắng để người ta được giống như này. Đó là một cái sự truyền cảm hứng. Đó. Còn người Việt thì đừng nên giữ cái suy nghĩ là rap là phải găng gũng này kia. Sai lắm, rất sai đó. Ok. Nhưng mà có một cái gọi là áp lực hip hop không? Tức là anh tưởng tượng thôi nha, anh cảm giác là anh gặp cũng nhiều bạn rapper rồi, thì có rất là nhiều bạn rapper mà anh xem clip xong kiểu ôi rồi ngầu thế, ngầu đét. Sao anh gặp mấy bạn hiền khô. Hip hop nó đến từ thái độ mà. Đúng rồi, thì đến sau từ đó anh mới kiểu ủa vậy nó có một cái áp lực là như thế nào mới là tôi phải như thế nào thì tôi mới hip hop. Nè, anh không cần phải làm gì để anh hip hop hết. Kiểu bây giờ anh có thể thấy một người đang đi trên đường phố thôi, kiểu chỉ cần cái cách mà người ta bước đi với cái thần thái người ta tỏa ra thôi, anh vẫn có thể nói người đó hip hop. Nhưng mà vậy cái yếu tố anh nhìn cái anh biết liền à. Cái yếu tố real thì sao? Tức là đó thì nãy giống như em nói là mình nên có trải nghiệm đó. Đúng. Thì mình mới rap. Đúng rồi nè. Nhưng mà có những lúc nào mà mình cần một cái sự hư cấu gì đấy về một cái lối sống hay một cái gì đó để cái mình sáng tạo nghệ thuật không? Ok, thì cái việc đó em cũng, đối với em hip hop nó phải real. Cái chữ real nó là yếu tố hàng đầu của hip hop. Nếu mà bạn không real thì bạn không phải hip hop. Ok. Tại vì thực sự nếu bạn rap về băng đảng, nếu mà bạn sống trong cái môi trường đó, ok bạn có quyền rap về nó. Bạn rap về việc bạn đi đánh người khác như thế nào, ok bạn đánh người ta rồi, bạn có quyền rap về vấn đề đó, ok tôi không cấm. Thì cái đó là những cái sự việc nó xảy ra trong cuộc đời bạn, đó là trách nhiệm. Những cái lời bạn rap mà nó là trách nhiệm của bạn. Thì nếu mà nó có thật, ok thì bạn real. Còn nếu mà bạn rap về những cái vấn đề mà bạn chưa từng trải qua, tại vì anh biết không, những cái người mà người ta trải qua rồi, người ta nghe người khác rap về nó, người ta sẽ biết nó thật hay không. 100% luôn. Cái này nó hơi giống là một câu chuyện không liên quan thôi, nó hơi giống anh khi mà anh nói về hài độc thoại á. Cũng là một bộ môn mà rất cần real. Và rất nhiều người không biết cái đó, các bạn nghĩ là lên chế chuyện gì đó cười cho mọi người vui. Tại vì đôi khi mà nếu mà mình không biết cái vấn đề đó nó xảy ra như nào á, mình dễ làm cho những người nghe nó hiểu sai về đúng. Obito bắt đầu rap lúc mà rất trẻ. Đối với anh là rất trẻ, tại vì anh không nghĩ là 17 tuổi thì anh dám rap, và không chỉ là dám rap mà còn dám rap diss và dám tức là anh không có cái gan đó. Nhưng mà có vẻ là trên cái hành trình trưởng thành thì Obito cũng đã gặp những người anh em, ví dụ như là OTD và Ocean Mob. Thì không biết là em có thể chia sẻ một chút về những cái bài học mà em học được từ những người anh em này, hoặc là họ đã giúp đỡ mình như thế nào? Hồi xưa đợt lúc mà em còn chơi rap, nói chung là nó chỉ là nhóm thôi. Thì nó là DOM và Mad Sound. Là hai cái nhóm mà lần đầu tiên em được gia nhập và kiểu đến với cộng đồng rap. Đấy thì em còn nhớ bên DOM thì có anh Serbi. Là một cái anh mà đã chơi rap từ trước. Anh đó là chuyên gia chỉ em và hướng dẫn em về những cái kỹ thuật ở trong rap. Kiểu vần đôi, vần ba, rồi ẩn dụ, so sánh, các thứ. Nói chung là những cái kỹ năng để mà mình viết rap.
Còn một anh nữa là anh Rocky. Anh Rocky thì bây giờ anh Rocky ở trong Hustland. Shout out cho anh Rocky. Thì anh Rocky là người tìm đến những cái cơ hội cho em. Thì lúc đấy thì mọi người ngại fit với em lắm, tại em beef nhiều quá. Anh Rocky là người dắt em đi fit với lại mọi người ở trong cộng đồng. Đấy, thì khi mà em gặp OTD thì người đầu tiên em gặp OTD đó là anh Si. Và cái đợt em với anh Si thân nhất là cái đợt mà hai anh em đi diễn Simulab. Thì anh Si dạy em nghe anh Si kiểu chia sẻ về câu chuyện của anh Si khi mà những cái ngày đầu mà anh Si làm rap á. Anh Si cực khổ như thế nào và cũng phải vật lộn với cuộc sống là làm sao, tại vì anh Si kiểu còn có gia đình. Anh Si còn có kiểu phải chăm lo, anh biết kiểu trách nhiệm của một người mà con trai mà khi lớn lên mà làm được ra tiền phải hướng về gia đình đầu tiên á. Thì anh Si chia sẻ những cái trải nghiệm của anh Si cho em thì em thấy được là em rất là quý anh Si ở vấn đề đó, tại vì OTD hầu hết là anh em miền Tây. Mà anh em miền Tây thì anh biết anh Lăng, cái xuất phát điểm của anh Lăng cũng giống như em. Kiểu cũng made it out the hood này kia. Đấy, thì anh Lăng nói chung mọi người dạy cho em được là anh Lăng thì dạy cho em được cái tính là nghĩa khí. Cái gì cần trách thì hãy trách, còn cái gì không cần thiết bỏ qua. Anh Si thì dạy cho em là kiểu anh Si với anh Ricky luôn. Anh Ricky thì rất là bắt triết học. Dạy cho em những cái thứ mà những cái tip, những cái trick mà có thể vận dụng được ở trong thu âm. Đấy, có thể vận dụng được ở trong cái cách mà mình viết nhạc hàng ngày, mình phát triển nó. Còn anh Si thì dạy cho em cái tính là kính trên nhường dưới. Hồi xưa em ngon lắm. Hồi xưa mà kiểu ai mà phật ý em một cái là em bật liền. Tại vì em sống từ nhỏ là kiểu sống ở trong một cái khu mà khu tệ nạn nên là em không có sợ trời sợ đất gì hết trơn á. Đụng em là em bật. Đó, nhưng mà anh Si thì humble em lại. Rồi một người nữa mà đến với cuộc đời của em là thay đổi hoàn toàn cuộc đời của em, cái cách em nhìn nhận về cuộc sống, cái cách em nhìn nhận về làm nghề, cái cách em nhìn nhận về vấn đề xảy ra trong cuộc đời em, đó là Hạnh Ngân. Astra. Hạnh Ngân là tạo ra một Obito mới luôn. Hạnh Ngân biến một thằng Obito ngông cuồng từ thằng một Obito điềm tĩnh, biết trên biết dưới, biết trái biết phải, biết cách hoạt động như thế nào để cho mọi thứ vào guồng. Hạnh Ngân là người tạo ra những cái thứ đó. Thì em rất là kiểu cảm giác như là sao? ba em cũng có dạy em một cái câu á là sống mà không sai thì chết không sợ. Thì em có một cái câu ở trong một cái bài hát là con cảm ơn ba dạy con chữ tín, ngẩng cao đầu nhìn thấu bao làn vết, lời đinh đóng cột, nếu con không sai thì đầu găm đạn con cũng không chết. Wow, ok. Đó, thì ba em là người dạy cho em biết được là khi mà đi ra ngoài đường nếu mình không sai thì không việc gì phải sợ. Thì em sống theo cái lý tưởng của ba cho tới giờ. Thì kiểu em cảm giác như là còn mẹ em nói là cứ việc sống tốt thôi thì ở trên sẽ chứng cho con. Thì em sống tới giờ em không làm sai gì với ai hết, em sống chưa bao giờ em làm phật lòng ai, chưa bao giờ em làm khổ ai hết, thì không gì em phải sợ hết. Nên là đó giờ kiểu em kiểu em sống, em cảm giác như là em sống tốt à. Nên là em được bao quanh bởi những người đều tốt với em. Ok, đó là một phần shout out giống như là nhận giải Oscar và shout out rất nhiều người để giúp đỡ Obito trên con đường, và thêm có một phần cơm chó nhỏ nữa. Bạn shout out cho tất cả những cái thằng bạn thân của em nữa. Là những cái đứa đó là những đứa ở bên em trong cái lúc mà 2 năm ở trên Sài Gòn em gặp một cái biến cố. Nói chung là em hẹn mọi người một dịp khác, nếu mà em có dịp quay lại em sẽ chia sẻ cho mọi người. Nhưng mà một cái biến cố rất là lớn trong cuộc đời em và những thằng bạn thân của em là lúc đó là cái chỗ dựa duy nhất em có. Và những cái người đó là những cái người giúp em vượt qua được cái biến cố đó. Ok. Mình sắp đi hết con đường rồi. Sắp đi hết con đường, sắp tới nơi chưa? Hết mưa rồi đó. Thì queo luôn rồi nè. Thì anh đang suy nghĩ là bây giờ á, thì rap nó tạm gọi là thiên thời địa lợi nhân hòa, có vị thế. Một rapper bây giờ bắt đầu có khá nhiều cơ hội để tạm gọi là kiếm sống và để có những cái cơ hội làm quảng cáo, làm campaign thế này thế kia. Nếu mà không có Obito không làm rapper, không có rapper Obito luôn, thì Lý Quốc Phong bây giờ sẽ là ai và sẽ đang làm cái gì? Em nghĩ nha,
Nếu mà bây giờ em không làm rapper thì em vẫn sẽ làm những cái thứ mà nó liên quan tới nghệ thuật. Sẽ như là những cái ngành khác, như là em vẫn thích thời trang, em thích tranh. Nói chung là em rất thích những cái thứ mà xung quanh tới nghệ thuật. Nói chung là em chỉ làm nghệ thuật được thôi. Còn nếu mà không làm nghệ thuật được nữa thì em sẽ ở đâu đó ở trên cái đường phố và làm những cái việc ở ngoài xã hội mà người ta hay nói. Ok rồi, coi như là nghệ thuật là cái đích đến duy nhất đúng không? Dạ vâng. Ok, hết mình với nghệ thuật. Only one way. Vậy thì không biết là sắp tới thì Obito có cái dự định nào đó với nghệ thuật hay không? Có một cái ấp ủ, một cái dự án, một cái thứ gì mà có thể chia sẻ trước với mọi người nếu được? Nói chung sắp tới em có một cái dự án, năm sau em sẽ ra album. Chưa chắc là đầu năm hoặc cuối năm, nhưng mà chắc chắn là trong năm sau là em sẽ bật mí về album của em. Thì cái album sẽ nói lên được hết tất cả những cái thứ mà em trải qua sau 2 năm, từ những cái lúc mà em còn nhỏ, những cái góc nhìn của em từ trong cái xã hội mà em sống, từ cách em lớn lên và cái cách mà em nhìn nhận vấn đề nó như thế nào, cái tư duy của em. Và sắp tới thì có một dự án em cũng khá là tâm đắc. Dự án đó nó tất cả những cái biến cố, những cái mà em học được, tại vì em có một cái đoạn chững lại 2 năm để em đứng lại, em nhìn coi em đang bị cái gì, em đang như thế nào, thì em viết ra được bài đó. Em viết ra, cái lúc mà em viết bài đó em khóc luôn. Em khóc ngay tại ban công. Là tại vì bài đó nó tất cả những cái từng câu từng chữ em đặt bút em viết của cái bài đó nó đều phản ánh lên là 2 năm trời em mới trên Sài Gòn em đang trải qua cái gì hết. Tất cả những cái biến cố, những cái cảm xúc và những vấn đề em gặp phải đều ở trong bài hát đó. Thì sắp tới mọi người sẽ được nghe một bài hát thay đổi hình ảnh 100% hoàn toàn. Rất trông chờ. Nói chung là nó sẽ không phải là một người Obito dễ gần, dễ hiểu và dễ nghe nữa. Nó sẽ là một Obito gai góc và sắc bén hơn tí. Ok, anh đang rất chờ đợi để xem được cái sự xuất hiện đó, cũng hơi bất ngờ nhưng mà để xem. Ok, rồi thì coi như mình cũng tạm thời đi hết con đường rồi đó, mình vỗ tay cái không có ai ở đây cả. Nhưng mà anh khá là thực sự nha, nãy giờ anh rất ngạc nhiên về những thứ mà Obito chia sẻ. Thứ nhất là tại vì em vẫn là một người rất là trẻ, nhưng mà có những cái ước mơ cực kỳ lớn. Trẻ lắm chứ. Rất trẻ so với tôi. Và có những cái ước mơ cực kỳ lớn và những cái gọi là cái khát vọng để làm vì cộng đồng rất là lớn, thì cho nên anh rất là quý cái tinh thần đó. Thì cảm ơn em rất là nhiều. Và một lần nữa thì anh hy vọng là những người nghe của Vietcetera và Backseat nãy giờ đang đồng hành cùng cái hành trình này thì cũng đã một phần nào đó hiểu thêm về cái giọng hát, cái người rapper đằng sau ca khúc Simple Love và rất nhiều ca khúc khác mà mọi người chắc chắn sẽ nghe sau đây. Mọi người sẽ đi tìm nghe. Thì hy vọng là em đã tận hưởng cái thời gian ở đây. Cảm ơn em rất là nhiều. Và ăn pizza rất là ngon. Một lần nữa xin cảm ơn Pizza Hut đã tài trợ cho chương trình Backseat của Vietcetera. Cảm ơn vị ngon đường phố, và cảm ơn mọi người đã rất là tin tưởng vào chương trình này để đem cái tinh thần này đến với tất cả mọi người, tận hưởng món Việt theo một cách thật là hết ý. Đó, tôi vẫn bán cái câu đó mọi người. Thì cuối cùng thì xin gửi lời chào hết tất cả những khán giả đã nghe chương trình từ nãy đến giờ. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Bây giờ cũng đã hết mưa rồi và bây giờ thì tụi mình sẽ đi tới hành trình tiếp theo. Mình là Uy Lê, đây là Obito. Cảm ơn mọi người và hẹn gặp lại mọi người ở những tập tiếp theo. Bye bye.